Để phòng chống lây nhiễm COVID-19, các hướng dẫn y tế hiện hành luôn đặc biệt nhấn mạnh mọi người nên giữ vệ sinh tay và tránh để tay tiếp xúc với da mặt. Tuy nhiên, trên thực tế do thói quen, hầu như chúng ta không thể giữ bàn tay không chạm vào mặt trong một thời gian dài. Theo thống kê của Thư viện Y học Quốc gia Mỹ, mỗi người chạm vào mặt trung bình 23 lần mỗi giờ. Mặc dù hiệu quả của việc rửa tay và khử khuẩn tay có thể hạn chế sự lây nhiễm từ bề mặt này sang bề mặt khác, nhưng cách này chỉ hiệu quả trong một thời gian ngắn và có thể gây kích ứng trên da nhạy cảm. Các giải pháp thay thế hiện nay như là găng tay cao su dùng một lần chỉ có tác dụng ngăn vi khuẩn chứ không có tác dụng diệt khuẩn và cần phải thay liên tục loại găng tay này sau khi sử dụng mỗi 2 giờ. Nếu rửa bàn tay chúng ta sử dụng bằng cồn, chúng ta không thể nào rửa cồn liên tục từ sáng đến tối được. Trong khi đó, nếu chúng ta sử dụng găng tay y tế thông thường ấy, bằng cao su ấy, thì nó rất là khó chịu. Và cái găng tay đấy nó chỉ là ngăn thôi, chứ không phải là diệt được khuẩn. Chính vì vậy nên là nếu dùng một lúc là nó toát mồ hôi ra, chúng ta không thể dùng mãi, thì chúng ta phải thay liên tục. Thì như thế nó rất là bất tiện. Trên thực tế, chúng ta chỉ ý thức việc rửa sạch tay khi dự định làm một việc gì đó, chẳng hạn như trước bữa ăn hoặc khi thấy đôi tay bị dơ, dính bụi bẩn. Tuy nhiên, mỗi ngày chúng ta tiếp xúc với rất nhiều vi sinh vật gây hại thông qua việc sử dụng tiền mặt, tay nắm cửa, phương tiện công cộng hoặc sử dụng điện thoại thường xuyên, mà vô tình quên rằng những thói quen như đeo kính, vuốt tóc, gãi ngứa, hắt hơi là hành động gián tiếp đưa vi khuẩn tiếp xúc lên mặt và lây nhiễm vào bệnh cơ thể. Chính điều này đã thôi thúc chúng tôi nghiên cứu tạo ra sản phẩm để không phải thay đổi thói quen hàng ngày mà vẫn có thể tạo ra một lớp bảo vệ cho những thói quen đó, nhằm giảm thiểu nguy cơ lây nhiễm trên bề mặt này sang bề mặt khác mà vẫn mang đến cảm giác thoải mái khi sử dụng hàng ngày. Từ những yêu cầu thực tế đó, một nhóm khởi nghiệp đa quốc gia với những chuyên gia nghiên cứu đến từ Việt Nam, Hàn Quốc, Hoa Kỳ, Pháp và Hồng Kông đã phát triển thành công găng tay kháng khuẩn, chống lại các loại vi khuẩn có hại qua tiếp xúc bằng đôi tay. Các hạt ion bạc và titan dioxide được phủ lên bề mặt găng tay. Khi có virus xâm nhập, lập tức các hạt này sẽ bao quanh các vi sinh vật có hại, phá hủy lớp bao và vô hiệu hóa chúng. Titan dioxide và các hạt ion bạc từ lâu đã được biết đến là các chất phụ gia được sử dụng phổ biến trong chế biến thực phẩm và không gây kích ứng da. Sợi vải của đôi găng tay thì được làm từ nguyên liệu mềm đan xen với sợi polyester và cốt tông, phù hợp với việc sử dụng hàng ngày. Găng tay có thể giặt nhiều lần, sử dụng tối đa trong 4 tuần với khả năng bảo vệ khỏi vi khuẩn lên đến 99%, từ đó giúp giảm chi phí cho người sử dụng. Công nghệ vải kháng khuẩn sử dụng dung dịch diệt khuẩn sinh học của nhóm đã được Cục Quản lý Thực phẩm và Dược phẩm Hoa Kỳ FDA chứng nhận an toàn cho con người và ngăn ngừa ô nhiễm trên bề mặt. Hiện tại găng tay sử dụng một lần không thích hợp với việc sử dụng ngoài trời trong cuộc sống hàng ngày của chúng ta. Chúng không có khả năng diệt bất kỳ loài vi sinh vật nào. Hơn nữa, sau khi đeo trong một thời gian dài, tay của chúng ta sẽ ra mồ hôi, khó chịu và gây mẩn ngứa trên da. Mục tiêu chính của chúng tôi là mang đến cho người sử dụng giải pháp bảo vệ tuyệt đối và liên tục với sự thoải mái trong thời gian sử dụng lâu dài. Quá trình nghiên cứu và phát triển mở rộng của găng tay kháng khuẩn bắt đầu vào đầu năm 2020 ngay trước đại dịch COVID-19 bùng phát. Ngoài đặc tính diệt khuẩn, chiếc găng tay này cũng đã kết hợp các ứng dụng thiết yếu trong cuộc sống hàng ngày, ví dụ như chất liệu vải cũng giúp cho bàn tay người sử dụng luôn khô ráo, không bị ra mồ hôi và dễ thao tác bấm điện thoại. Công nghệ của chúng tôi sử dụng các cấu trúc hạt kim loại dạng keo kết tủa là thành phần hoạt động chính, cho phép việc bảo vệ liên tục khỏi rủi ro lây nhiễm bề mặt. Khả năng diệt khuẩn này chỉ giảm đi theo tỷ lệ hao mòn của sản phẩm. Chúng tôi cũng đã thêm chức năng cảm ứng vào ngón cái và ngón trỏ, kèm theo các vệt nhám chống trượt để có thể dễ dàng sử dụng điện thoại thông minh khi đeo găng tay. Găng tay kháng khuẩn có khả năng sử dụng nhiều lần cũng sẽ giảm sự ô nhiễm môi trường do gia tăng của chất thải y tế từ găng tay cao su chỉ sử dụng một lần. Nhóm cũng đang nghiên cứu sử dụng thêm các loại vải thân thiện với môi trường có thể tự phân hủy trong thời gian ngắn như thành phần than tre hoặc sợi dừa. Chúng tôi hy vọng đa dạng hóa các sản phẩm của mình để mọi người có nhiều lựa chọn hiệu quả hơn trong việc tự bảo vệ. Việc chúng ta ngày càng nhận thức được mức độ rủi ro lây nhiễm trong hoạt động hàng ngày sẽ làm tăng thêm nhu cầu tìm kiếm cho các giải pháp kháng khuẩn.
Đôi găng tay này được sản xuất nhằm sử dụng hàng ngày khi ra ngoài tiếp xúc với bạn bè, khách hàng, khi đi siêu thị, tập thể dục, hoặc các công việc phải đòi hỏi việc giữ vệ sinh cho đôi tay trong thời gian dài như thu ngân, lễ tân, lái xe, nhân viên giao hàng hay nhân viên phục vụ. Tôi đánh giá rất là cao cái đóng góp của cái giải pháp này, đó là họ đưa ra một cái sản phẩm để làm sao để quản lý cái bàn tay của chúng ta, đảm bảo chúng ta phòng chống dịch mà lại vẫn có cái sự thoải mái trong sử dụng. Cái này nó phù hợp với cái chủ trương phòng chống dịch chúng ta là ứng dụng công nghệ tiên tiến để mà phòng chống dịch. Tôi cũng đã biết là nhóm này cũng đã nghiên cứu thành công là để nội địa hóa 100% các cái nguyên liệu sử dụng hoàn toàn hữu cơ từ nguồn sơ dừa, và đặc biệt sản phẩm này là sản xuất hoàn toàn tại Việt Nam. Thì đây cũng là một trong những cái lợi thế của chúng ta khi chúng ta chủ động được cái sản phẩm cũng như chủ động cái nguồn nhân lực nghiên cứu phát triển sản phẩm. Trong bối cảnh dịch bệnh như hiện nay, đây là một công cụ bảo vệ hữu hiệu và phù hợp cho mọi đối tượng. Mới đây, nhóm khởi nghiệp đã hỗ trợ sản phẩm cho lực lượng công an trực chốt kiểm soát phòng chống dịch tại thành phố Thủ Đức. Thưa quý vị và các bạn, trong mùa dịch Covid-19, việc khử khuẩn và giữ sạch tay luôn được Bộ Y tế nhấn mạnh là một trong những giải pháp hiệu quả để phòng chống lây nhiễm. Trong bối cảnh đó, găng tay kháng khuẩn được nhiều người lựa chọn là giải pháp phòng dịch cho mình và người thân. Hy vọng công trình nghiên cứu găng tay kháng khuẩn thế hệ mới có khả năng loại trừ đến 99,9% các loại vi khuẩn gây hại qua tiếp xúc bằng đôi tay sẽ sớm được ứng dụng rộng rãi trên thị trường. Hãy đón xem chương trình Công nghệ kiến tạo để cảm nhận được rằng bạn cũng đang là một phần trong hành trình ứng dụng công nghệ xây dựng cuộc sống. Chương trình của chúng tôi ngày hôm nay xin khép lại tại đây. Xin chào và hẹn gặp lại trong những chương trình lần sau.